Trên đường đến tham gia kỳ thi 4 sao, Tuyệt Đỉnh đã xuống thuyền giữa chừng, mang đến cho bố vợ tương lai một bất ngờ lớn. Tuyệt Đỉnh trò chuyện với Mộ Dung Cảnh một lúc, đột nhiên nhớ ra điều gì đó, lập tức kêu lên: "Chết rồi, cháu mày buôn dưa le với chú Mộ Dung quá. Suýt nữa thì quên mất kỳ thi 4 sao rồi. Thời điểm này, chỉ còn lại có nửa tiếng nữa là kỳ thi 4 sao bắt đầu rồi. Nếu cháu cứ tiếp tục đi bằng thuyền khách thì có lẽ không kịp mất." Nghe thấy vậy, Tuyệt Đỉnh càng kêu la lớn hơn: "Mấy kỳ thi quan trọng như này, một khi đã đến muộn thì sẽ bị hủy bỏ tư cách dự thi. Thằng nhóc, đừng hoảng, ta sẽ đưa cháu đi thi." Không lâu sau đó, Tuyệt Đỉnh quay trở lại vị trí ban đầu. Một chiếc chiến hạm khổng lồ xuất hiện trước mặt Tuyệt Đỉnh. "Chú Mộ Dung, ý chú là chú sẽ dùng cái thứ to lớn này để đưa cháu đi sao?" "Đúng vậy, thứ này ngầu chứ hả?" "Ngầu thì ngầu thật đấy, nhưng mà chú Mộ Dung, chú lấy cả cái hải thần hạm này đưa cháu đi thi, nếu mà mấy thí sinh khác mà thấy, có phải sẽ nghi ngờ cháu cố tình khoe mẽ không? Cháu vốn là người rất khiêm tốn mà." "Không kịp giải thích nữa đâu, mau lên thuyền đi." Thế nào là đẳng cấp? Hải quân đại tướng Mộ Dung Cảnh đích thân ra mặt, cùng với hạm đội hải quân hùng hậu, hộ tống Tuyệt Đỉnh đến địa điểm thi. Đây chính là đẳng cấp. Lối vào di tích của Hải Linh tộc trên đảo Linh Xà có dựng một tấm biển chỉ dẫn kỳ thi 4 sao. Một bên tấm biển là khu vực chuẩn bị cho thí sinh. Lúc này chỉ còn 5 phút nữa là kỳ thi bắt đầu. Các thí sinh lần lượt đến điểm danh. Hai giám khảo, một nam một nữ, đang kiểm tra thông tin của thí sinh. "Cô Lưu, thí sinh bên cô đã đến đủ chưa?" "Thầy Vương, để tôi xem lại đã. Hình như vẫn còn thiếu một người." "Còn thiếu ai?" Bên Thanh Long học viện báo: "Hình như thí sinh Tuyệt Đỉnh vẫn chưa tới." Nghe thấy cái tên này, Vương Hàm đặt danh sách xuống, sờ sờ cằm, vẻ mặt không vui. Chỉ còn 5 phút nữa là bắt đầu kỳ thi rồi, mà tên Tuyệt Đỉnh đó vẫn chưa có mặt. Thật là quá xem thường kỳ thi lần này. Mấy người trẻ tuổi bây giờ cậy tài khinh người, thật là không biết khiêm tốn. Đúng vậy, cái tên Tuyệt Đỉnh này trên mạng nổi như cồn, bị dân chúng tung hô lên tận trời rồi. Ngay lúc hai giám khảo đang than thở, từ xa vọng lại tiếng còi tàu chiến. Các thí sinh ngẩng đầu nhìn lại, ai nấy đều kinh ngạc. Chỉ thấy trên mặt biển, kinh hồng bạt hải, trục lộc thiên lý, 18 chiếc chiến hạm hải quân cùng nhau tiến tới. Sóng biển cuộn trào, xé gió mà đi, khí thế hạo đáng, mang đến một sự rung động thị giác cực mạnh, cùng với cảm giác áp bức khiến linh hồn phải run rẩy. Ôi má của ta ơi, cái thứ to lớn ở giữa kia là chiến hạm sống mạnh nhất của tổng bộ hải quân, là hải thần hạm do Huyền Cơ khoa kỹ chế tạo. Huyền Cơ sản xuất, chắc chắn là hàng tốt, thật là quá hùng vĩ. Hải thần hạm trước đây tôi chỉ được thấy trên tivi, hôm nay được tận mắt chứng kiến, tôi nổi cả da gà luôn rồi. Mà không chỉ có hải thần hạm, toàn bộ hạm đội 303 đều đến. Hạm đội hải quân 303 là hạm đội cổ xưa nhất của tổng bộ và cũng là mạnh nhất. Chiếc hạm ở vị trí trung tâm của hạm đội là một chiến hạm sống có kích thước còn lớn hơn cả Thương Long biển sâu. Loại vũ khí này luôn thể hiện sự vượt trội trong các trận hải chiến. Nghe nói một chiếc có thể sánh ngang với một ngự thú sư 9 sao. Chiếc chiến hạm sống đang xuất hiện trước mắt mọi người, có tên gọi là Hải Thần Kiếm. Kiếm như tên gọi, vỏ của nó được lấy từ loài ma thú thuộc hệ hải thần, Tinh Không Bổ Thần Sa. Bên trong lớp vỏ lại được kết hợp với kim loại phi lân của Huyền Cơ khoa kỹ, cấu tạo thành các khoang thuyền đa chức năng, cùng với các loại vũ khí hủy diệt với tầm bắn cực rộng. Đây chính là Hải Thần Hạm, chiến hạm mạnh nhất của tổng bộ hải quân, cũng là vũ khí hàng hải số 1 của Long Quốc. Vào tháng trước, Hải Thần Hạm vừa mới hạ thủy và bắt đầu phục vụ. Hiện tại trên mạng vẫn còn các từ khóa hát liên quan. Hải Thần Hạm cùng hạm đội 303 tiến đến gần điểm thi, khiến cho các thí sinh được mở rộng tầm mắt, trong lòng cảm thán sự hùng mạnh của Hải quân Long Quốc. Vương Hàm với vai trò là giám khảo, nhân cơ hội này cũng lên tiếng giáo huấn các thí sinh. Các em đều thấy cả rồi chứ? Hạm đội Hải quân Long Quốc của chúng ta oai phong lẫm liệt biết bao. Các em phải cố gắng luyện tập, tương lai mới có cơ hội trở thành những chiến binh, đứng trên bong tàu chiến, mang vinh quang về cho đất nước. Sau đó, Vương Hàm cũng tranh thủ cơ hội này để thể hiện mình. Một giám khảo khác lại có chút nghi ngờ, nhỏ giọng lẩm bẩm: "Lạ thật, khu vực này cũng không phải là nơi hải quân tuần tra cơ mà. Tại sao chiến hạm lại xuất hiện ở đây nhỉ? Mọi người mau nhìn kìa, đó là tướng quân Mộ Dung. Ôi, thần tượng của tôi, hải quân đại tướng của Nhiên khí chất phi phàm. Mộ Dung Cảnh, hải quân đại tướng của Long Quốc, là thần tượng của vô số người trẻ tuổi." Lúc này, bên cạnh Mộ Dung Cảnh đang đứng một chàng thiếu niên tuấn tú, dáng người thẳng tắp. "Chú Mộ Dung, cảm ơn chú đã đưa cháu đến địa điểm thi. Khách sáo với chú làm gì, đều là người một nhà cả." Lúc này, Mộ Dung Cảnh lộ rõ vẻ đắc ý. Trong lòng ông đã hoàn toàn thừa nhận Tuyệt Đỉnh và mối quan hệ của cậu với Mộ Dung Hân. "Chú Mộ Dung, đợi cháu thi xong, chúng ta lại cùng nhau uống một chén nhé." "Không thành vấn đề, ở chỗ chú vẫn còn mấy bình rượu quý, đến lúc đó sẽ dùng để chúc mừng cháu thi đỗ. Nhưng nhớ phải chú ý an toàn đó. Thằng nhóc, con phải nhớ rõ một điều, nếu như con mà có chuyện gì, con gái của chú chắc chắn sẽ đau lòng chết mất. Chú yên tâm, cháu sẽ không để Hân Hân lo lắng đâu ạ. Ta tin con, đi đi." Sau khi Tuyệt Đỉnh xuống thuyền, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía cậu. Không ai biết mối quan hệ giữa cậu và Mộ Dung Cảnh. Điều này lại khiến cho Tuyệt Đỉnh càng trở nên thần bí hơn. Học viên Thanh Long học viện Tuyệt Đỉnh đã đến địa điểm thi đúng giờ. Lúc này, giám khảo Vương Hàm đã hoàn toàn sợ ngây người. Ông chưa từng thấy thí sinh nào có màn ra mắt hoành tráng đến như vậy. Các thí sinh xung quanh cũng đều nhìn cậu bằng ánh mắt khác lạ. Tiếng bàn tán càng lúc càng lớn.
Vãi xít, anh chàng này trâu bò quá. Hải quân đại tướng Mộ Dung Cảnh đích thân hộ tống anh ta đến thi luôn mà. Chẳng qua chỉ là một kỳ thi thôi, thế mà cả hạm đội 303 và hải thần hạm đều được điều động, chỉ để bảo vệ anh ta. Phải công nhận một điều, cái đẳng cấp này đến nằm mơ tôi cũng không dám nghĩ tới.